đi xa vạn dặm, bắt đầu từ những bước chân. Đi đến muôn nơi, cuối cùng lại tìm về nguồn cội. Chỉ khi những bước chân của sư Minh Tuệ tràn ngập khắp trên các trang mạng xã hội, người ta mới biết nhiều hơn về cách tu khổ hạnh của Đức Phật Thích Ca. Và dường như danh từ 13 hạnh đầu đà mới thực sự tồn tại. Đó cũng chính là lý do một số người đặt cho thầy Minh Tuệ là sư tổ đầu đà Minh Tuệ. Vậy hạnh đầu đà là gì? Tại sao thầy Minh Tuệ lại chọn tu theo 13 hạnh đầu đà? Liệu thầy Minh Tuệ có phải là người duy nhất ở Việt Nam tu theo hạnh đầu đà? Hạnh đầu đà là một trong những phương pháp tu khổ hạnh của Phật giáo để rèn luyện thân tâm, trừ bỏ phiền não mà chủ yếu là do tham, sân, si gây ra. Người tu theo hạnh đầu đà chấp nhận những khó khăn trong các vấn đề ăn, mặc, ở, đi lại để học xả bỏ cái bản ngã, diệt tham sân si. Tuy nhiên, có rất nhiều quan điểm trái ngược gây tranh cãi về hạnh tu này. Thái tử Tất Đạt Đa, sau này trở thành Đức Phật Thích Ca Mâu Ni, sau khi từ bỏ chức vị thái tử và rời bỏ gia đình hoàng gia và lối sống xa hoa để trở thành tu sĩ và bắt đầu cuộc hành trình đi tầm sư học đạo. Ngài đã bỏ ra 5 năm tầm sư học đạo, 6 năm khổ hạnh rừng già, thực tập các phương pháp khổ tu theo kiểu Bà La Môn đương thời là trừng phạt thân thể từ hạn chế ăn uống, hoạt động đến hành hạ thân xác như tự đánh đập, tắm nước bùn, tắm phân bò để sinh thiên để mong kết quả thống nhất hiệp thông với Thượng Đế. Kiểu khổ tu này làm cho thân thể Đức Phật suy kiệt, thậm chí suýt chết mà không đem lại kết quả nào. Đức Phật đã khước từ lối tu này vì nhận ra rằng đó chỉ là pháp tu hình tướng, ép sát khổ hạnh, đè nén dục vọng thân xác nên chưa thể đưa hành giả đến giải thoát. Đầu đà nguyên nghĩa là rũ sạch. Đầu đà là pháp hạnh chính thống của Phật giáo nguyên thủy và không phải lối tu hành xác mà Đức Phật khước bỏ. Tu hành đầu đà rất gian khổ, đòi hỏi hành giả ngoài nỗ lực ý chí phi thường còn cần phải có một thân thể kiên cường, cho nên rất ít hành giả có thể tu theo pháp môn này. Đức Phật cho phép và khuyến khích tỳ kheo thực hành các hạnh đầu đà. Theo Phật giáo Thượng Tọa Bộ, Phật giáo Nam Tông thì có tất cả 13 hạnh đầu đà gồm: 1. Hạnh phấn tảo y. Phấn tảo y là loại y phục được làm từ những miếng vải vụn, rách, không dùng đến, được lấy từ nghĩa địa, bệnh viện, ở ngoài đường hay ở rừng, sau đó được giặt sạch và vá lại thành y để mặc. Vị hành giả tu tập không nhận sự cúng dường y áo của thí chủ mà đi nhặt những vải này, cho nên không bị lệ thuộc vào thí chủ. 2. Hạnh ba y. Vị tu sĩ tu hạnh đầu đà chỉ có 3 y, bao gồm thượng y, trung y và hạ y. Chư tăng dùng y đó đến khi rách, thậm chí là không còn chỗ vá mới được may mới. 3. Hạnh khất thực. Ở hạnh này, chư tăng tu hành hạnh đầu đà mang bình bát đi khất thực để nuôi sống bản thân mình. Chư tăng không đợi tín chủ mời đến nhà để cúng mà phải mang bình bát khất thực. 4. Hạnh khất thực từng nhà. Đây là việc đi khất thực theo từng nhà, không vì chọn gia chủ giàu sang mà bỏ những gia đình nghèo khổ, không tới nơi có nhiều đồ ăn ngon mà phải khất thực tuần tự. 5. Hạnh nhất tọa thực. Đó là khi ăn, nếu đã đứng dậy thì vị tu sĩ đó không ăn nữa, có người đến cúng thêm cũng sẽ không ăn. 6. Hạnh ăn bằng bình bát. Chỉ ăn những gì đã xin được trong bát, không nhận thêm bát thứ hai, gọi là người ăn bằng bát. 7. Hạnh không để dành đồ ăn. Vị hành giả khi thọ thực không để dành đồ ăn còn dư hoặc đồ tín chủ cúng dường cho ngày hôm sau. 8. Hạnh ở trong rừng 9. Hạnh ở dưới gốc cây 10. Hạnh ở ngoài trời 11. Hạnh ở nghĩa địa 12. Hạnh nghỉ ở đâu cũng được. Tu sĩ tu hành hạnh đầu đà không chọn chỗ nghỉ mà tùy thuận nghỉ ở đống rơm, gốc cây. 13. Hạnh ngồi ngủ. Không được nằm khi ngủ. Thực hành 13 pháp đầu đà không chỉ là khổ hạnh mà còn mang lại những lợi ích to lớn cho người tu tập. Cụ thể, phát triển 28 đức tính siêu việt, bao gồm nuôi mạng trong sạch, sống an lạc hạnh phúc, không tạo tội lỗi, giảm khổ cho người khác, không sợ hãi, không tổn hại ai, tinh tấn trên lộ trình tiến hóa, xa lìa khoe khoang, si mê, giữ gìn bản thân, được mọi người yêu mến, giáo hóa bản thân, buông bỏ tranh đấu, rèn luyện thu thúc, thực hành đúng đắn, đạt được sự vắng lặng, thoát khỏi phiền não, từ bỏ luyến ái, sân hận, si mê, diệt trừ ngã chấp, tư duy xấu xa, vượt qua hoài nghi, lười biếng, tương tư, rèn luyện nhẫn nhục, độ lượng vô biên và diệt trừ khổ đau. Ngoài ra, nếu chưa đạt được 28 đức tính trên, người tu tập vẫn có thể đạt được 18 đức tính khác như hành kiểm thuần khiết, bảo vệ thân khẩu ý, tâm trong sạch, tinh tấn không ngừng, dứt trừ lo sợ, ngã kiến, oán kết, trú vững trong từ bi, biết đủ trong vật thực, thương yêu bình đẳng, tiết độ, tỉnh thức, không lưu luyến, an lạc ở mọi nơi, ghét bỏ điều ác, yêu thích thanh vắng và không dễ buông xuôi. Sinh ra nhiều thiện pháp. 13 pháp đầu đã được ví như đất, nước, lửa, gió,
thuốc và nước trường sinh, có khả năng nuôi dưỡng thiện pháp, rửa sạch cấu uế, thiêu đốt phiền não, thổi bay khí vị trần tục, chữa lành tâm bệnh và mang đến sự bất tử. Không chỉ vậy, pháp đầu đà còn giúp hoàn thiện nhân cách, mang đến tình thương yêu, sự trong sạch, đức hạnh viên mãn, tâm thái cao thượng, dứt trừ ưu phiền và ngăn chặn tái sinh luân hồi. Trong 2 tháng vì hiện tượng thích minh tuệ, mà theo thống kê của giới chuyên môn cho biết hiện tượng đã phá kỷ lục của các sự cố của Việt Nam kể từ khi mạng xã hội trở thành một hoạt động thông tin quần chúng. Đã có hàng vạn các bình luận từ chân chất, chất phác đến phân tích học thuật. Dù có nhiều nhận thức khác biệt, nhưng người ta phải nhìn thấy cái sự kiện sư minh tuệ dù không có người chủ đạo hay tổ chức đã tạo nên một cơn địa chấn trong nhiều lĩnh vực, từ sinh hoạt văn chương nghệ thuật cho đến cách nhìn mới về đời sống tâm linh tôn giáo của nhiều người Việt Nam, đặc biệt là thành phần tín đồ Phật giáo. Khởi đầu phát triển trên tranh luận mạng về cuộc trường hành khất thực của sư minh tuệ đã gây ra 3 phản ứng của 3 thượng tọa nổi tiếng của Giáo hội Phật giáo Việt Nam, gồm Thượng tọa Thích Chân Quang trụ trì chùa Phật Quang, Thượng tọa Thích Đức Thiện phó chủ tịch, Tổng thư ký Hội đồng trị sự Giáo hội Phật giáo Việt Nam và Thượng tọa Thích Chân Tín trụ trì chùa Hoàng Pháp. Trên nhiều trang mạng xã hội đã có một loạt bài dài sâu sắc của tiến sĩ Vũ Thế Dũng phản biện bài nói chuyện rất ồn ào của Thượng tọa Thích Chân Quang, và loạt bài khác của luật sư Lê Ngọc Luân phản biện về các khiếm khuyết sai lầm trong thông báo của Thượng tọa Thích Đức Thiện nhân danh tiếng nói của Giáo hội Phật giáo Việt Nam. Vì vậy ở đây tôi chỉ chú thích nhỏ về những sai lầm trong bài nói chuyện của Thượng tọa Thích Chân Tín chùa Hoàng Pháp. Bài nói chuyện này tuy ít người chú ý, nhưng tôi cho rằng đó chính là cơ sở lý luận học thuật của Giáo hội Phật giáo Việt Nam và của những người không đồng ý với pháp tu đầu đà khất thực của sư minh tuệ. Trước hết, bài nói chuyện của Thượng tọa Thích Chân Tín đã sai lầm khi cho rằng giáo pháp đầu đà là giáo pháp tu hành khắc kỷ quá khích của ngoại đạo mà Thái tử Tất Đạt Đa đã từ khước và nên sau đó mới trở thành Đức Phật với giáo lý trung đạo. Trong bài nói chuyện này, vô tình hay cố ý, Thượng tọa Thích Chân Tín đã cho rằng hạnh đầu đà mà sư minh tuệ đang hành trì là không phải là giáo Phật giáo chính thống, vì chính Đức Phật đã khước từ bỏ để theo giáo pháp trung đạo nên mới chứng ngộ giải thoát. Điểm quan trọng là lời giảng này của Thượng tọa Thích Chân Tín lại trùng khớp với tuyên cáo vì ông Lê Anh Tú không phải là tu sĩ Phật giáo. Ở trong thông báo của Thượng tọa Thích Đức Thiện nhân danh Giáo hội Phật giáo Việt Nam bố cáo với toàn thể tổ chức Giáo hội Phật giáo Việt Nam và đồng bào để nhờ chính quyền can thiệp. Thứ hai, giáo pháp trung đạo của Phật giáo không đơn là pháp tu không thái quá, không bất cập như tư tưởng trung dung của Nho giáo, hay lý thuyết trung bình cộng việc của chủ thuyết duy vật phổ biến như Thượng tọa Thích Chân Tín giải thích. Trung đạo là ở giữa thái cực giữa đời sống vật chất và ép sát khổ hạnh. Giáo lý trung đạo không đơn giản và nặng hình tướng vật chất như chọn lựa giữa cách ăn 3 bữa và ăn 1 bữa, hoặc tập trung tu học trong tự viện hay độc tu trong rừng núi, hoặc đi khất thực từng ngày hay nấu nướng trong tự viện, mà là một giáo pháp vượt thoát mọi nhị biên để tiến vào tính không giải thoát. Giáo lý trung đạo luôn luôn là một giáo lý thông suốt mọi giáo lý tông môn. Giáo lý trung đạo dù thường được nói nhiều ở Việt Nam, nhưng rất ít người tu học vì kinh luận vừa thiếu và Trung Quán Tông cũng không có truyền thừa ở Việt Nam. Thứ ba, khi cho rằng thời Phật còn tại thế các sư chỉ tập học sống ở các tự viện như Kỳ Viên Tịnh Xá thì quả rằng Thượng tọa Thích Chân Tín đã không đọc kỹ kinh luận khi cho rằng lối sống độc cư của hạnh đầu đà không phải là giáo pháp chính truyền đã có từ thời Đức Phật hành đạo. Người thực học kinh điển Phật giáo đều biết rằng ngay từ thời Đức Phật còn tại thế đã có rất nhiều tăng sĩ ngài độc cư hay rời xa Đức Phật mà đi truyền pháp bốn phương. Hạnh độc cư luôn luôn được Đức Phật ca ngợi trong nhiều kinh luận. Quyển kinh quen thuộc Kinh Pháp Cú trong phẩm Tỳ Khưu từng kể chính Đức Phật chúc mừng nhóm đệ tử đi vào rừng sống độc cư để đều đắc quả A-la-hán so với nhóm tu sĩ tu học kinh điển ở Tịnh Xá. Cũng trong phẩm Bà La Môn của kinh này, Đức Phật cũng ca ngợi Đại Đức Kisa Gotami để đắp bộ ý vá bằng vẽ rách lượm ở đống rác đi vào độc cư trong rừng. Coi thường pháp hạnh độc cư hay xem hạnh tu đầu đà thì không phù hợp với đời sống 4.0 hiện đại, vì thì quả thật Thượng tọa Thích Chân Tín mới chính là người đã rời bỏ cứu cánh của đạo Phật là đạo giải thoát khi sư vội và tìm cách thích nghi hay thỏa hợp với trào lưu đời sống hiện đại theo các phong trào đạo Phật ngày nay hay hiện đại hóa gọi là tốt đời đẹp đạo. Thứ tư, điều lo sợ của Thượng tọa Thích Chân Tín là nếu người ta bỏ đi tu theo hạnh đầu đà thì không còn ai dịch sách in kinh hay tu học kinh điển thì vô cùng thơ ngây và đơn giản. Thượng tọa Chân Tín quên rằng Phật Pháp ngoài Pháp hạnh đầu đà còn có rất nhiều Pháp hạnh, thường gọi là 8.400 pháp môn, mà người học Phật có thể tùy theo hoàn cảnh và nhân duyên mà theo đuổi. Xin nhắc lại, Pháp hạnh đầu đà chỉ là một giáo Pháp chính truyền nhưng xưa nay rất khó có người thực hành, nên bây giờ người Việt Nam dù ca tụng sư minh tuệ tu hạnh đầu đà thì giống như chúng ta dù có ca tụng thi sĩ Nguyễn Du nhưng không ai lo sợ rằng toàn nước chỉ toàn người chỉ biết làm thơ. Bây giờ tôi mới xin thảo luận cũng rất vắn tắt về ý nghĩa tích cực của hiện tượng sư minh tuệ trong tình hình Phật giáo Việt Nam.
Bên cạnh các thành quả là các chùa to tượng lớn hay các lễ hội đông đảo, đại đa số người Phật giáo Việt Nam đều chứng kiến rất nhiều hình ảnh tiêu cực của các sinh hoạt Phật giáo, từ các đường lối hành trì đến phẩm chất của rất nhiều tu sĩ. Tôi không muốn lặp lại tên túi ở đây vì biết rằng bên cạnh các con người bất xứng này vẫn có các tu sĩ thực tu thực học. Nhưng dù sao nhiều tin tức tiêu cực cũng đã khiến người tin Phật không khỏi mỏi mệt và mất niềm tin vào các tổ chức giáo hội hiện nay. Cuộc hành trì khất thực của sư Minh Tuệ, dù chính bản thân của sư không tự nhận là tu sĩ hay đăng đàn giảng pháp, nhưng quả thật lối sống thuần khiết hành trì giới luật của Pháp tu Đầu Đà đã là một giáo pháp thân hành. Dù không hùng hồn ngôn thuyết, nhưng đã là một dòng nước mát làm sống lại trong quần chúng niềm tin vào chính pháp chân chính của Phật giáo mà trong những năm qua đã bị ẩn dưới các pháp môn hình tướng. Tôi mong rằng giáo pháp vô ngôn này sẽ tạo thành một cuộc cách mạng trong toàn diện sinh hoạt xã hội. Như Kinh Phật từng nói, hương thơm đạo đức sẽ tỏa hương ngược gió lan tràn trong mọi sinh hoạt. Cuộc cách mạng thầm lặng này sẽ là một trùng sinh lại giáo pháp mà Đức Phật từng chuyển pháp luân. Tôi mong rằng các tôn túc vẫn còn trong mọi giáo hội. Đặc biệt rằng Giáo hội Phật giáo Việt Nam sẽ có dịp tự chỉnh đốn lại các khiếm khuyết của mình. Thay vì đứng vào lập trường phê phán và mỉa mai sư Minh Tuệ thì hãy theo ý kiến của đa số quần chúng Phật giáo đồ mà thanh tịnh lại các thành phần bất xứng trong mọi thành phần tăng chúng. Tôi lạc quan mong rằng hiện tượng sư Minh Tuệ không chỉ là tiếng kêu trầm thống giữa thời đại nhiều người gọi là mạt pháp, mà còn là một nguồn gió mát làm sống lại các phẩm chất cao quý mà trong nhiều năm tháng vừa qua chúng ta đã chỉ sống trong các giá trị vật chất của cuộc sống bị bủa vây bởi các thực tế ngắn hạn, từ đời sống kinh tế cho đến đức tin tôn giáo. Để cuối cùng chúng ta có thể thực chứng giáo lý một cách sống động vô thường, vô ngã mà Đức Phật đã chỉ ra từ hơn 26 thế kỷ trước. Con phát nguyện học 13 cái hành đầu đà. Cái hành đầu đà ở trong kinh dạy á. Như ngày xưa con không biết thì mình phát nguyện tu, nói tu đến mức độ giải thoát hay là cái gì, nhưng mà mình nói mình phát nguyện tu thành Phật đi thôi. Mình tu cho đến khi nào mà thành chánh giác ấy thôi. Thì mình phát nguyện đi rồi mình đi. Mình chả cần gì nữa, mình cứ nguyện cái điều đó. Trong lịch sử Việt Nam chúng ta còn biết vua Trần Nhân Tông sau khi xuất gia đã từng tu theo hạnh này, nên ngài còn mang tên là Trúc Lâm Đầu Đà hay Huân Vân Đại Đầu Đà. Sư Minh Tuệ không phải là người sáng tác ra hạnh tu này. Đúng theo lời sư Minh Tuệ luôn nói, khi con chỉ là một người tập tu theo 13 hạnh đầu đà khất thực theo kinh Phật. Cảm ơn bạn đã xem hết video. Hãy đón xem phần tiếp theo của series bộ phim Những bước chân Minh Tuệ với chủ đề Dự ngôn Đức Phật tái sinh. Bạn hãy like, share và đăng ký kênh để đón xem tập tiếp theo nhé.